Sài Gòn bây giờ có nhiều thay đổi quá. Hồi xưa Vân Sơn nhớ đó là ở mỗi một cái khu xóm, mỗi một cái khu dân cư ở thì hay có những cái ngôi chợ lớn rồi chợ nhỏ, rồi có những cái ngôi chợ chòm hổm. Có nghĩa là ngôi chợ rất nhỏ thôi, phía trước ngôi chợ có bày bán rau rồi cá rồi thịt rồi tất cả mọi thứ trái cây rồi để cho cái người dân ở cái khu đó họ ra họ mua về để ăn trưa, ăn chiều, ăn tối nấu ăn chẳng hạn. Nhưng mà càng ngày người dân thành phố với cái tốc độ phát triển và mỗi một ngày cái nhận thức về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm ngày càng cao hơn, cho nên những cái ngôi chợ chòm hổm nó dần dần nó mất đi và nhường bước cho một cái mô hình mới. Đó là những cái siêu thị nho nhỏ mà cung cấp tất cả những cái đồ sạch có nguồn gốc hẳn hoi. Thì bây giờ Vân Sơn mời quý vị cùng Vân Sơn chúng ta tìm hiểu những cái mô hình đó làm như thế nào mà có thể thay thế được những cái ngôi chợ chòm hổm ngày xưa. Thịt được giữ trong cái nhiệt độ như vậy đó nó mới đúng quy cách. Tại vì thịt là cái hàng tươi sống và cái hàng mà những cái con vi khuẩn nó có thể sống trong đó và sinh sôi nảy nở được. Thành ra khi mà thịt cá mà mình giữ trong một cái môi trường, trong một cái không khí, trong một cái nhiệt độ mà không có đủ để mà con vi khuẩn nó có thể nó ngủ hoặc là không sinh sôi nảy nở được á, thì cái miếng thịt, ví dụ như hồi xưa miếng thịt để ngoài chợ, ngoài sạp đó, chỉ cần 2-3 tiếng đồng hồ thôi là vi khuẩn nó sinh sôi nảy nở đầy hết trơn á. Lúc đó mình không biết, tới bây giờ biết là đó thịt phải giữ trong cái này, trong cái nhiệt độ lạnh như vậy đó để vi khuẩn nó không có thể sinh sôi nảy nở được. Đây là đúng nè. Chào em. Dạ, chào anh. Vô đây tính tìm hiểu những cái thực phẩm sạch thôi, mà được gặp một người đẹp gì thì cũng vui. Cho anh hỏi thăm là em là bán hàng ở đây? Dạ, em cũng là chủ ở đây, có bán hàng. Em là chủ nhân của cái ngôi chợ Ba Sạch này. Lý do tại sao em lại có một cái ý tưởng là em mở một cửa hàng bán đồ sạch như vậy? Thì nhà em á, là có một cái trang trại. Thì từ nhỏ tới lớn á, là em ăn đồ ở nhà luôn mà. Là thịt nè, cá là cũng người thân gửi, hoặc là rau thì cũng ở trang trại, trái cây trang trại rất là nhiều. Nên là khi mà em lớn lên á, tự lập ra ngoài đời thì mẹ em rất là sợ khi mà đi mua ăn những thực phẩm ở ngoài. Em cứ bảo là không có an toàn, không có đầy chất bảo quản hay nọ, mà em rất là sợ. Tại vì mua đồ ngoài chợ thì không có rõ nguồn gốc. Nên là em thấy là nhà em cũng có nguồn, thì tại sao mình không kết hợp hai cái đó lại để mình làm, mình tạo lên một cái business mà những người có cùng một cái mục đích như mình, tức là muốn tìm một cái thực phẩm có nguồn gốc, an toàn và quan tâm đến sức khỏe. Cho nên là em mở cửa hàng. Hồi nhỏ lớn là ăn đồ trong trang trại ở nhà không à? Thành ra thấy không, có gì thấy rõ ràng không? Từ nhỏ tới lớn ăn đồ trong trang trại, ăn đồ ở nhà, ăn đồ nuôi trồng sạch, thành ra con người mới được đẹp như vậy. Cho nói thăm là cái trang trại mình ở xa không? Dạ cũng xa. Cũng đi chỗ Biên Hòa. Biên Hòa khoảng 1 tiếng. Nhà mình có trang trại 5 cái trang trại. 50 trang trại. Wow, đã quá. 50 trang trại của mình là ở Biên Hòa hết. Dạ, vòng ở Biên Hòa. Nhưng mà cái trang trại của mình là từ xưa giờ mình nuôi trồng như vậy đó để mình bán ra ngoài thị trường, bán ra ngoài chợ. Dạ, một phần. Hay là để cho em ăn? Dạ, em ăn không hết. Chủ yếu là để bán ra ngoài chợ, nhưng mà nhà ăn thì phần nhỏ. Có nghĩa là trang trại của mình bán ra cung cấp cho tất cả những cái khu những cái khu chợ của người Việt Nam mình ở đây, chứ không phải là xuất khẩu. Dạ không. Ok. Nếu mà như vậy thì mình đã có cái trang trại mình nuôi trồng, mình biết được là đồ của mình tốt, mình bán ra đồ của mình tốt vậy rồi thì anh nghĩ là cũng đủ rồi chứ. Tại sao mình cũng phải mang cái đồ từ trong trang trại mình ra, mình để đây để mình bán trực tiếp cho người tiêu dùng?
thường á là ví dụ như là mình bán ra ngoài chợ này nọ thì không có nhãn mác, người ta không biết đây là nguồn gốc thế nào. Mình bán ra rồi cũng người khác nữa bán ra như vậy, không có biết được là rau này là ở đâu. Mình cũng không biết là mình bán mình là trồng sạch đi, mà người khác không có trồng sạch thì nó lẫn lộn tùm lum hết trơn á. Ok. Nên là mình phải làm một cái nào đó của riêng mình thôi để người ta biết là cái này là cái trắng của mình. Thành ra thí dụ như cái con heo mình nuôi đi, mình xả thịt ra mình bán ra ngoài chợ, xong rồi cái người mà người ta mua cái chợ đó, người ta mua đó không phải là chỉ mua ở cái farm của mình không, người ta có thể mua nhiều cái farm khác, người ta để những miếng thịt nó gần miếng thịt của mình. Thành ra cái miếng thịt của mình nó sạch nhưng mà những miếng thịt cái bên nó chưa chắc nó sạch, đúng không? Thành ra coi như là đây là mình làm mô hình này là mình đem tất cả thịt của mình nè, rồi cá của mình nè, rau trồng tất cả mọi thứ mình biết được nguồn gốc chắc chắn để mình trưng bày để mình bán thẳng cho đến người dân tiêu dùng luôn. Ok, hay quá. Cửa hàng mình tên gì? Ba Sạch. Ba Sạch. Lý do tại sao lại lấy là Ba Sạch? Ba Sạch là một là ba sản phẩm chính của mình. Thịt sạch, cá sạch và rau sạch. Rau sạch là ba thực phẩm chính của mình. Ngoài cái ba thực phẩm chính mình ra còn cái nghĩa gì nữa không? Ngoài ra thì cũng là nuôi trồng sạch. Nuôi trồng sạch. Chế biến sạch. Bán thực phẩm sạch. Bán thực phẩm sạch luôn. Qua cái cuộc trao đổi ngắn ngủi và với lại cái cô chủ xinh đẹp tên Trang ở đây đó thì Vân Sơn thấy như thế này. Cái cửa hàng Ba Sạch ra đời không phải là chủ yếu là mang cái tính business, có nghĩa là mang cái tính đi kiếm tiền để mà sống. Tại vì với một cái người mà có 5 cái trang trại lớn ở Biên Hòa, mỗi một cái trang trại nuôi trồng một cái nông sản hoặc là một cái heo gà vịt khác nhau như vậy đó thì không cần mở cửa hàng như thế này. Nhưng mà Trang nói đó là mở cửa hàng như vậy đó là tại vì muốn chia sẻ những cái thức ăn sạch của gia đình mình mang đến cho người tiêu dùng trực tiếp. Và vấn đề thứ hai nữa là để cho giảm bớt vấn đề những người ăn cái thực phẩm không có an toàn, không có vệ sinh. Thành ra Vân Sơn đề nghị rằng nếu như mà tiện lợi thì chúng ta đến ngay cái cửa hàng như thế này, cửa hàng Ba Sạch nằm trên đường Nguyễn Đình Chiểu, nằm trên số 246 Nguyễn Đình Chiểu, 246 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3 để mà có được những cái thực phẩm tươi sống, sạch và biết rõ nguồn gốc từ gia đình, từ farm nhà mang đến đây để mà phục vụ cho tất cả những người Việt Nam của chúng ta, những người dân trong thành phố của chúng ta. Ăn như vậy, thứ nhất là mình ăn ngon miệng là tại vì mình biết được đây là sản phẩm sạch. Thứ hai là mình không có bệnh hoạn. Và điều thứ ba đặc biệt hơn nữa là mình ăn sản phẩm sạch mình sẽ được đẹp giống như cô chủ bán hàng đấy vậy. Cảm ơn em, cảm ơn Trang nhiều lắm. Ok, good luck and anh rất là thích những cái mô hình như vậy của em. Đừng có ủi nha. Bây đừng có lén điều nha. Sao con con trâu kìa. Vô đây anh em phá tan cái sự không khí đang nghỉ trưa của nó. Sáng đi cài mệt rồi nó mới nằm trong cái đầm này nè. Anh em tới đây để mà thăm viếng một cái khu làng được gọi là rau sạch của Củ Chi. Cái làng này á có một diện tích khoảng chừng 15 mẫu và cái người mà khởi xướng ra cái làng này, người mà nghĩ ra một cái khu du lịch về ẩm thực và rau sạch của Củ Chi ở đây chính là anh Lương Việt Ngàn Ký. Anh nói là Lương Việt Ngàn Ký rồi hỏi tên gì biết không thì đó mình nghĩ là Lương Việt Ngàn Ký, nghĩa là Lương Việt Tấn, ok đúng không? Yeah. Tấn là 1000 ký, ok. Từ đâu mà Tấn có cái idea, có ý nghĩ là mình mở ra một cái làng rau sạch như thế này? Nói thực ra là trước khi mình về Việt Nam á thì đang ở Úc, đang hoạt động và phát triển kinh doanh nhà hàng ở Úc, làm nhà hàng thì kiến thức ẩm thực, đồng thời mình đã từng tốt nghiệp dược sĩ nên mình có một vốn kiến thức tương đối tốt và các chất dinh dưỡng của các loại rau. Chính vì vậy trong một lần tình cờ khi mình trở về mình làm
đầu bếp trưởng của một cái gọi là cooking school ở Hồ Chí Minh ấy, là Sài Gòn Cooking Class. Thì một người Úc cũng là cái chỗ ở gần chỗ mình sống, thì họ tình cờ đi Sapa và họ thấy là có rất nhiều các loại herb spicy ở đó rất tốt đối với sức khỏe, và họ ước có một cái nơi có sự hội tụ đầy đủ hai yếu tố đó. Và từ đó mình đã thấy ra một cái ý tưởng là trồng một cái loại khu vườn nho nhỏ, có kết hợp và hướng dẫn cho du khách về các loại ẩm thực sử dụng như thế nào trong cái vấn đề thuốc và sức khỏe, và đồng thời giới thiệu thêm một cái truyền thống về nông nghiệp của Việt Nam không sử dụng máy móc, như là quay lại thời xưa vậy. Bây giờ họ sẽ được thấy trâu cày bừa, thấy người ta dùng tay cắt lúa. Một cái ý tưởng rất là hay. Khi mà Vân Sơn đến đây liên lạc với anh Tấn đó, thì Tấn nói ủa sao mà người Việt Nam mà biết chỗ này để tới đây để quay đây, ở đây là Tây nó tới không à. Ít người Việt Nam tới lắm. Hỏi lý do tại sao vậy, đó là người Việt Nam ai thèm đi đây coi, ở đây là mấy cái này là đầy ở Việt Nam hết trơn, ai coi làm gì. Nhưng mà cái này rất là hay. Và một cái ý tưởng cũng rất là hay nữa là Củ Chi là một cái nơi mà có nhiều nông trại, có nhiều trang trại để mà sản xuất ra những cái rau củ quả cung cấp cho thành phố, và những cái lương thực thịt như là bò, heo, gà, vịt, tất cả mọi thứ cung cấp thành phố. Thành ra nơi đây là một cái nơi mà có thể nói là một cái dựa thức ăn của thành phố. Về Việt Nam ghé Sài Gòn chơi thì từ Sài Gòn lên Củ Chi chỉ có 1 tiếng đồng hồ thôi. Quý vị có thể đến Củ Chi, quý vị có thể ngắm nhìn cảnh đồng quê, giống như là mình đi ra khỏi thành phố đi về miền Tây gì đó, đẹp lắm. Và đặc biệt là có những cái món đặc sản của Củ Chi, ví dụ như là món bò tơ mà Vân Sơn sẽ mời quý vị khán giả cùng Vân Sơn chúng ta đi thưởng thức và tìm hiểu món bò tơ như thế nào. Cảm ơn Tấn. Đi. Đã quá ha. Ui cha ơi, nó mềm xèo à. Ngon quá. Ngọt như leo nữa. Trong ruột nó ngọt, cái vỏ ngoài nó giòn. Nó giòn tại vì nó còn đang non, còn đang rất là non, thành ra ngon quá. Được không? Ngon lắm nè, nhìn nè. Đậu phộng nè. Ngon lắm. Ngon lắm. Mình nói với đậu phộng luộc ha, đậu phộng rang ha, chứ đậu phộng sống phải không? Ok. Đậu phộng sống á, mình muốn ăn á cho nó ngon á là phải nhổ dưới cây lên ăn gì nè mới ngon. Còn nếu mà mình nhổ lên mà mình phơi qua 1-2 nắng rồi á thì cái bắt đầu ở trong á nó bị cứng lại mà nó không có giòn, tại vì mình rang nó mới giòn. Còn hiện tại bây giờ mình nhổ ở dưới gốc cây lên á thì ở trong nó còn mềm, nó của mình nó mềm như là đậu phộng luộc thì không đúng, nghĩa là nó mềm và ăn nó giòn mà nó tươi á, chứ không phải là giòn mà theo kiểu rang khô. Nó ngon lắm nè, cho quý vị coi nè, hộp nè, ngon tròn đã không? Ngon vô cùng. Đây ăn được rồi nè. Về đồng quê sướng là vậy đó, bẻ lên ăn ngay tại chỗ. Thấy không?
cua cái trắng nè, đó, dữ dội chưa? Úi trời đất ơi. Củ cải cà rốt ha, củ cải trắng ha. Cái mùa này là sắp Tết rồi, trồng củ cải trắng này nè, chuẩn bị là ra bắt đầu làm cắt ra phơi khô làm dưa món hay là hầm canh rồi canh sườn canh bí đâu là ngon lắm. Củ cải trắng này nước nó vừa ngọt mà ăn á, khi mình ăn canh ăn tất cả mọi thứ á, thì nó lại vừa giòn vừa ngon, đã lắm. Hiểu là ngon ngay không? Nước cay cay, đương nhiên là nó cay cay nhưng mà nó ngọt của cái mới vừa bẻ mới hái lên, nó ngon lắm. Về tới đất Củ Chi á thì cái ngoài cái đặc sản mà bò tơ ra đó thì đất Củ Chi còn một đặc sản nữa. Về nông sản phải nói tới củ mì, khoai mì. Thế nên về tới Củ Chi rồi đó, mà mình gặp cây khoai mì mà mình không bứng, mình không nhổ gốc nó lên á thì dở. Bây giờ thử nha. Đây. Ui cha, cái này còn nhỏ quá nhưng mà những củ mì nó giống cái gì nè. Đó, nó hơi nhỏ, hơi uổng ha, hơi uổng, hơi nhỏ không sao. Nhưng mà củ mì nhỏ là củ mì tơ đó, thay vì mình ăn con bò tơ giờ mình ăn củ mì tơ. Củ mì á ăn á phải lột cái vỏ ra, tách cái vỏ ra đó, mình tách cái vỏ ra rồi á, ở ngoài của nó đen đúa, nó xấu xí, nó xù xì, chứ mình tách cái vỏ ra rồi nè. Cái củ mì này á không phải á không phải là nhỏ đâu, củ mì nó già lắm thôi. Tại vì mình không có phần á, thành ra nó nhỏ đi rồi chứ Việt Nam nó dài chắc. Có thể nói Củ Chi là một cái huyện của thành phố mình mà có nhiều nông trại, nhiều trang trại nhất. Củ Chi là một nơi mà cung cấp nguồn thực phẩm chính cho thành phố. Vì vậy có thể nói là Củ Chi mình có thể nói là một cái kho lương thực, một cái nhà bếp, một cái tủ lạnh đựng đồ ăn. Vì vậy cho nên là những cái món ngon vật lạ là dân Củ Chi ăn trước và chọn những món đặc sản để trở thành một cái món ăn của quận huyện, của vùng miền đó. Thì bò tơ đó là một cái đặc sản của Củ Chi. Lý do tại sao bò tơ lại là món đặc sản, lại là món ngon? Tại vì á, con bò tơ á không phải là con bê. Con bê là con bò nhỏ, lúc con bê mà còn 2-3 tháng tuổi đó thì con bê, cái thịt con bê đó nó mềm nhưng mà nó không có ngọt, nó bở. Nhưng mà cái con bò tơ là cái con bò khoảng chừng 5-6 tháng thôi, nó nặng khoảng chừng 60-70 kg. Cỡ đó là giống như là một cái con bò vừa mới lớn đúng độ tuổi. Thành ra cái thịt của nó vừa mềm, không có bở mà lại ngọt. Đây là cái món mà bò tơ nướng mọi. Thịt con bò tơ nó như thế này, rất là tươi, thơm phun phức thơm bò phun phức Ok. Ở đây nó bán một lần giống như kilo vậy nè, đó, mua một lần. Thịt này là thịt thăn nè, thành ra nó rất là mềm, rất là ngon.
Từ cái miếng bò này mình nhúng vô cái tô nước mắm. Đây là cái tô nước mắm. Nước mắm có pha sẵn nha, có tỏi ớt nha. Nhúng mình điếp vô cho nó thấm nước mắm. Rồi bây giờ mới bỏ lên lò. Nướng cho nó săn lại, cho nó cháy cái da cho nó săn lại. Tùy theo cái độ mình muốn ăn, là mình muốn cho nó cháy vàng hay là muốn cháy dừa đó. Thí dụ như để khoảng chừng 1 phút thôi thì nó bắt đầu nó săn lại nè, thấy không? Săn tất cả những mặt là bắt đầu mình bỏ lên cái thớt để mình xắt nó ra. Vì nó là bò rất tươi cho nên mình có thể mình ăn theo cái kiểu như là mình ăn chín hết cũng được, mình nướng cho nó well done chín hết cũng được, hoặc là mình nướng cho nó medium rare hoặc là rare vừa ăn, hoặc là còn sống chút xíu cũng được. Ví dụ như là mỗi một mặt như vậy đó, mình có thể để 1 phút để cho phía ngoài nó cháy vàng và ở trong nó còn vẫn màu đỏ đỏ, nó vẫn còn tươi, còn juicy. Còn nếu mình muốn cho nó chín luôn đó thì mỗi một mặt gì mình để khoảng chừng 2-3 phút cho nó chín nhiều hơn. Nướng bằng bếp điện á, thì không bao giờ nó có được cái mùi mà nó thơm như mình nướng bằng lửa than như thế này. Bò mà nướng lửa than nó là đã. Ngon quá. Đó nè. Ui cha nè, nó ở ngoài nó vàng nè, thấy không? Trong nó chín nè, ngon không? Trời đất ơi. Cái kia mình ăn steak đó là nó ngon theo cái kiểu mà châu Âu. Và đôi khi mình làm steak ở nhà mình ăn nó cũng ngon lắm, nhưng mà cái bò tơ mà nướng ngọi như vậy á, ăn nó đã lắm. Kiểu ăn mới. Hồi xưa giờ đó thì mình chỉ ăn steak mình ướp xì dầu nước tương hay ướp muối ướp này nọ rồi thôi, hay làm nhiều lắm, bỏ oyster sauce vô thôi. Còn mà một cái học hỏi rất là lớn là nước mắm tỏi ớt nha, nước mắm tỏi ớt điếp vô rồi bắt đầu cái mình làm mình nướng, ngon vô cùng. Mà biết là nướng trên lửa than nữa, trời ơi tuyệt vời. Hỏi thử, đi về tới Việt Nam rồi, tới Củ Chi rồi, không ăn cái món mà bò tơ là một điều thiếu sót vô cùng. Nhớ nha, bò tơ luộc cuốn bánh tráng ngon, nhưng mà cái món đậm đà hương vị và để lại trong lòng của tất cả mọi người, nhất là Vân Sơn ngày hôm nay, là món bò tơ nướng ngọi. Tuyệt vời. Củ Chi number 1. Yes.
mỗi khi màn đêm bắt đầu buông xuống, đèn Sài Gòn ngọn xanh ngọn đỏ nổi lên, xe cộ dập dìu rất là đông vui. Nhất là những nơi như là con đường Nguyễn Trãi ở đây, con đường Nguyễn Trãi ở cái khúc mà gần với lại ngã sáu Phù Động đó, thì có một cái đoạn được gọi là phố ăn đêm. Lý do tại sao vậy? Tại vì mỗi khi chiều xuống đó thì hầu như những người dân Sài Gòn muốn đi ra ngoài ăn thì đều nghĩ đến đoạn đường này, vì ở đây có những cái quán rất là nổi tiếng như là Tân Hải Vân nè, Dìm Ký nè, đó là những cái tên rất là quen thuộc với người dân Sài Gòn cũng như là những khách du lịch. Thì ngày hôm nay Vân Sơn muốn giới thiệu đến quý vị con phố này ngay trên đường Nguyễn Trãi có một cái thương hiệu vừa mới ra đời, nhà hàng Sydney 2. Bởi vì nó có Sydney 1 đối diện bên kia nữa, lớn hơn, to hơn, nhưng mà nó nằm khuất trong kia chút xíu. Vân Sơn xin mời quý vị cùng Vân Sơn khám phá nhà hàng Sydney 2 ở tại trên con đường Nguyễn Trãi ngay trong con phố ban đêm. Bước vào trong nhà hàng thì mình thấy là thực khách rất là đông, mặc dù giờ này chỉ mới có hơn 6 giờ chiều thôi. Anh, hello. Cho Vân Sơn hỏi thăm là mình cùng gia đình đến đây ăn chiều xong rồi đúng không? Đây sinh nhìn thấy xong anh còn đang tiếp nữa. Đã quá. Ngon không? Ngon hả? Lần đầu tiên tới đây hay là lần thứ mấy rồi? Nhiều lần. Rất nhiều lần rồi. Đến đây món nào anh thích nhất? Món ngầu biến. Ngầu biến với chả giò. Ngầu biến với chả giò. Nhất là gọi Thái Lan này ok. Wow. Mình á đến đây anh nói là ngầu biến ngon, chả giò ngon, gỏi Thái Lan ngon, mà bây giờ không thấy còn món gì trên bàn hết trơn á, có nghĩa là ngon dữ lắm, ngon thiệt luôn á, không thấy. Ok, gia đình vui vẻ. Gia đình vui quá. Cho hỏi thăm chào. Em tên là? Em tên Phong ạ. Em tên Phong. Dạ. Hôm nay em đến đây có cái món gì đặc biệt mà em thích không? Bữa nay thì cũng thẳng nghe tiếng Sydney 2 có những cái món ngon như là ví dụ như là bào ngư, hải mãi xâm. Thì có dẫn nội tới đây để ăn cái món này của Sydney. Bào ngư hải mãi xâm ngon không? Dạ rất là ngon, tuyệt vời. Rất ngon tuyệt vời phải không? Dạ rất là tuyệt vời. Có món này không? Đây đúng rồi, đây. Wow. Vân Sơn mới vừa nói chuyện với lại những cái người tourist, đó là những người Đức, họ là những người Đức đến đây, họ đến đây được hơn tuần lễ rồi và đây là lần thứ hai họ trở lại với nhà hàng Sydney bởi vì thực phẩm nó tươi và cái đồ ăn rất là ngon. Vân Sơn lấy làm lạ lắm, không biết tại sao một cái nhà hàng mới mở ngay ở một cái nơi mà nó là chốn phồn hoa đô thị, là một nơi cạnh tranh khốc liệt nhất, là một nơi phố ăn đêm, ở bên kia là Tân Hải Vân, kế bên là Dìm Ký, là hai cái thương hiệu rất là nổi tiếng mà Sydney có thể đứng vững và khách có thể trở lại, thì đó là một điều rất là lạ. Biết được một điều đó, những cái người mà thành lập cái nhà hàng này, đầu tư vào nhà hàng này là những người Việt Nam từ Úc Châu, đặc biệt là từ Sydney. Bởi vậy cái thương hiệu mới mang tên là Sydney và họ nhập khẩu những cái thực phẩm tươi sống về như là thịt bò nè, kangaroo nè, dê nè, trù nè, kể cả bào ngư, di cá là được nhập về từ ở Úc Châu. Thành ra thực phẩm thì chắc chắn là rất là tốt rồi, mà còn một cái điều nữa mà quan trọng hơn đó là cái nhà hàng Sydney này là một cái nhà hàng mà muốn đem cái tiêu chuẩn bảo vệ an toàn thực phẩm của nước Úc về Việt Nam, và cách bảo vệ thực phẩm cũng như là cách làm ra một món ăn làm sao để hợp vệ sinh an toàn và cho người ăn ngon miệng mà còn được vệ sinh, không có ảnh hưởng đến sức khỏe của thực khách. Đó là cái đặc biệt của nhà hàng này.
Bây giờ thì Vân Sơn muốn mời quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta hãy đột nhập vào trong bếp. Thứ nhất là để mình kiểm chứng coi cái thông tin là đầu tư vào cái bếp và đầu tư vào cách bảo quản thực phẩm, lương thực tươi sống đó, nó rất là đúng theo cái tiêu chuẩn quốc tế. Không biết là có đúng hay không. Và thứ hai, điều quan trọng hơn là Vân Sơn muốn mời quý vị gặp gỡ cái người chef cook của nhà hàng Sydney. Ông là một trong những master chef của nước Úc, nổi tiếng với nhiều bằng khen, với nhiều huy chương của nước Úc cũng như thành phố Sydney. Bò sốt tiêu. Ok, thế thì chef Jack đây là master chef in Australia. Đi check cái khu là trong đây là below, dưới 0 độ. Tất cả những thịt đó là được bảo quản ở trong cái tình trạng mà trước khi mà ra sắc thái đó, nguyên một cây nguyên khối đó được bảo quản trong nhiệt độ là dưới 0 độ. Toàn bộ ở đây là đông lạnh, đông đá hết. Ok, lạnh lắm đi ra. Để làm còn cái nữa thì coi gì. Ở đây là rau cải tươi và tất cả những cái đồ thực phẩm mà chuẩn bị làm ra cho khách hàng ăn mới để trong cái ngăn cooler. Có nghĩa là ở đây nó khoảng chừng 8-9 độ C gì đó thôi, mát lắm, giống như mình đi vào trong tủ lạnh mà để ngăn mát vậy đó. Tất cả mọi thứ, thấy không? Từ rau cải cho tới những cái thịt sắc thái ra rồi mà chuẩn bị ra cho khách hàng ăn ngày hôm nay mới để qua đây. Hiện tại thì Vân Sơn đang ở trong một cái bếp với lại chef Jack. Ông này là một cái người đầu bếp rất giỏi, người Hoa, nhưng mà ông đã từng sinh sống bên Úc từ năm 1980, hơn 30 năm bên Úc. Ông xuất thân từ ở Hồng Kông và làm bếp từ rất nhỏ trong một gia đình có cái truyền thống là cha truyền con nối. 15 tuổi ông đã làm bếp trưởng bên Hồng Kông rồi.
Nước nữa. Đi nhiều nơi ăn nhiều thứ rồi, nhưng nói không phải là định công sếp này, ổng người Tàu nói cái gì mà không có nghe, nhưng mà ổng làm ngon lắm. Nếu mà để cho điểm cái nhà hàng này thì Mai cho điểm bao nhiêu? 9 điểm. Quá đã. Từ trước đến nay đó thì Vân Sơn chỉ biết quận 9 qua cái tuồng hát là Ông Cò quận 9. Nhưng mà hôm nay là cái ngày đầu tiên mà Vân Sơn ở quận 9. Và được biết là quận 9 là một quận được tách ra từ quận Thủ Đức. Hiện nay thì Vân Sơn đang ở trong một cái quán nằm sát bờ sông. Bởi vì quận 9 là một cái nơi mà giao tiếp giữa sông Sài Gòn và sông Đồng Nai. Và những cái quán như thế này nằm sát bờ sông rất là nhiều ở quận 9. Và đặc biệt là ở dòng sông Đồng Nai thì có những hải sản rất là ngon. Đặc biệt đó là tôm càng xanh. Tôm càng xanh, đó, tôm càng xanh rất là ngon. Ngon lắm. Thành ra vào những ngày lễ cuối tuần như thế này đó thì tất cả thực khách đã đến vào những cái quán nằm sát bờ sông bên ngay chỗ quận 9 như thế này rất là đông. Tại vì ngoài những cái món hải sản như là tôm càng xanh rồi cá ngát ở dưới sông Bắc lên ngay, thì ở nhà vườn ở đây còn có những con gà nuôi ngay trong vườn. Chúng ta có thể chỉ con nào ăn con đó, rất là ngon. Ăn xong thì thực khách có thể bước xuống con đò băng ngang bờ sông Đồng Nai. Ở ngay Cù Lao bên kia có một cái chùa Bà Chúa Xứ Ba. Và cái chùa Bà Chúa Xứ Ba này á, là được xây cất vào khoảng năm 1965 và được nổi tiếng là rất linh thiêng. Thành ra vào những ngày rằm thì có thể đến 10.000 du khách đi qua bên kia để mà viếng Bà Chúa Xứ và cầu lộc, cầu may cho gia đình của mình. Thì đây là một cái mô hình du lịch sinh thái mà Vân Sơn thấy là khi về đến Việt Nam chúng ta không nên thiếu. Có cái dịp được đi qua quận 9, ghé những cái quán sát bờ sông như thế này để hưởng những cái món hải sản đặc biệt từ dưới sông mang lên, và hưởng cái không khí rất là trong lành và những món ăn thật tươi, thật rẻ, thật bổ, thì đó là một điều không thể nào bỏ qua. Vân Sơn cùng với lại tất cả quý vị khán giả, chúng ta đang ở chùa Phước Long. Chùa Phước Long được nằm ở trên Cù Lao của quận 9. Từ bên kia sông đi qua đây thì khoảng chừng 5 phút đi đò thôi. Ngôi chùa này được xây dựng vào năm 1965 và mãi đến năm 1993 thì có một cơ duyên mới rước cái tượng của Bà Chúa Xứ về chùa, và từ đó tất cả những Phật tử hay quen gọi ngôi chùa này là chùa Bà Chúa Xứ Ba. Ngày hôm nay ngôi chùa Bà Chúa Xứ Ba mới vừa xây dựng một cái chánh điện khoảng được gần 4 năm nay, đang trong cái thời kỳ hoàn tất. Và cái điều đặc biệt là tất cả những cái gỗ vật liệu xây dựng ngôi chùa này được mua gỗ từ bên Miến Điện mang qua, và toàn là gỗ căm xe. Ở phía trong chính điện thì được xây dựng theo một cái truyền thống cung đình Huế, cho nên tất cả những người thợ mà xây dựng trạm trổ trong này đều được mang từ Huế vào để làm cho đúng theo cái phong cách của cung đình Huế. Chùa Bà Chúa Xứ Ba hiện nay
được mới vừa bình chọn là một trong 7 ngôi chùa đẹp nhất Việt Nam. Và nơi đây là một cái nơi mà thu hút những khách du lịch về rất là đông. Thứ nhất là về để thăm viếng chùa, một ngôi chùa đẹp. Và thứ hai là sau khi viếng Phật thì người ta cũng có thể qua bên đền thờ của bà để mà cầu những cái duyên phước may mắn. Khu chợ đêm của chợ Bến Thành mới vừa có hình thành khoảng chừng chục năm nay thôi, và cái mục đích của cái khu chợ đêm này là để đáp ứng cho khách du lịch đến với lại thành phố Sài Gòn ngày càng đông. Ở ngay quận Nhất, ở ngay trong cái phường Bến Nghé thì có rất là nhiều khách sạn, nhất là những